Biệt đội X6, một chương trình truyền hình thực tế hành động, đối kháng, tương tác và hài hước. Bao gồm 5 thành viên cố định là 5 nghệ sĩ với những cá tính, thế mạnh khác nhau, cùng một nghệ sĩ khách mời đặc biệt cho mỗi hành trình. Họ được chia thành các đội và cùng nhau thi đấu đối kháng, thực hiện các thử thách mà ekip sản xuất đưa ra. Để tìm đội chiến thắng, trong 6 thành viên của biệt đội X6 sẽ có một nhân vật là nhân tố X bí ẩn. Khó khăn cho mỗi thành viên lại nhân đôi khi vừa phải trở thành người chiến thắng, vừa phải lật đẩy được nhân vật X này. Ủa mình nhớ còi mình hỏi dục dã lắm mà sao mọi người từ tốn quá vậy? Do tài xế. Thầy trưởng, giống mấy bạn mà phân chia luồng đường ngoài đường. Có thể cho chúng tôi biết là nhiệm vụ của chúng tôi ngày hôm nay là làm cái gì không? Nhiệm vụ hôm nay rất là vui. Mà hôm nay Mai là đội trưởng nhắc lại Mai là hôm nay bác Sô đừng có cướp lời mà. Dạ. Em biết rồi. Dạ em hiểu chị em biết chị là lớn tuổi nhất nhưng mà cho em làm đội trưởng hôm nay Dạ, có cho, quyền cho, nha. dạ. Dạ. Hôm nay Rồi. May là ông nội. Đội trưởng. Em đánh giùm cho. Chứ bây giờ không cho Thôi được rồi, nói, không để. cho làm gì hết, thì làm tượng chứ cái làm cái gì. Thôi mệt quá. Thôi, đội trưởng Có quyền bạo hành luôn á. Giờ như vậy mấy bạn thấy ở đây có một cái rất là bất thường. Đằng kia. Đó. Nhiệm vụ đầu tiên của chúng ta luôn luôn là tìm khách mời. Dạ. Khách mời đằng sau tấm màn đó. Ồ. Mỗi người trong đội sẽ tới đó đứng trước tấm màn, nhìn vào cái tay của khách mời được thò ra. Mỗi người chỉ được nhìn một lần và hỏi một câu thôi. Hỏi xong quay lại đây cho May biết coi là khách mời là ai. Tôi xung phong đi trước. Alo, khách mời cho xin xem cái bàn tay nào. Gái. Gái rồi. Thấy không? Gái. Bàn tay đưa ra là biết rồi. Cho đặt một câu hỏi nha. Con gái hay. Đó. Bàn tay Khách mời là ca sĩ đúng không? Hỏi chi mà khó rửa mi. Sao ra không? Hay lắm. Ai hả? Ai? Khách mời là nữ. Rồi. Khách mời là ai nói? Khách mời là một người rất là chịu giỡn. Mà giỡn tại vì khách mời nói giọng Huế. Nói đi cái tên gì? Cái đã. Nói đi. Cho ta người sao giúp đỡ người sao ta tìm hiểu. Chị Tường cũng là người Huế kìa. Hai. Trả lời sai Ba. rồi mới ăn chứ. Không biết. Đúng. Sai, bị quánh. Không nói nhiều. Kéo. Coi tay màu ở tay bên phải coi. Thôi bỏ đi, không phải. Trời ơi. Hỏi không rút kinh nghiệm. Đây bên đây nè. Của Linh Sơn á. Hồi nãy đưa ra là một cái tay nè. Đây Ở phải bên không? đây. Không giờ ra là có bao tay bên đây. Theo cái sự quan sát của em thấy là bàn tay của nhân vật đó rất là đàn ông. Rồi, đừng xong rồi 80 lần làm được. Trong khi tôi đang đi xe giường nằm thì có người đang loanh quanh tìm tôi. Rất khó là Không dạ. không giờ ra là có bao tay bên đây. Không dạ. Hát bài nghe đi. Chào anh bà, Ca sĩ à? Bị ngọt, thua rồi. Bị rớt môi, thua rồi. Đưa đây ăn luôn. Anh phải phân tích cái đã. Không phân tích được, không có hợp tác. Bây giờ anh kêu nè, đưa tay xem thì Bao tay nha. bao tay. Đó, Tay tay nữ là tay đàn ông. rồi. Lấy 3 cục Đây ăn là đi là không? tính. Tay nữ. Vậy anh mới Vậy là tức, người hiểu khác không? rồi. Đưa tay đàn ông ra xong anh kêu hát. Rồi thua luôn. Ủa, không lẽ nghe giọng không đoán ra ai? Đoán đại cái tên thôi. Không đoán luôn. Khó quá. Dạ rồi chị Tao đã uống một cái. Lý mày đánh em nhẹ thôi nha.
Lâu lâu quá, đánh quá rồi đánh. Đưa cái tay ra coi. Trời ơi, lông lá không vậy? Bày đặt hả? Cất vô đi, tay thứ góp. Nè, Tí. đưa bàn tay con trai ra nghe. Đúng Không rồi. tí nữa mà lòi mà con. Một hồi lòi mặt con má gái là quýnh cho thiệt á. Má nhìn không ra luôn nha cưng. Hoạt động nghệ thuật mấy năm rồi cưng? Tính tới giờ đại hạ cũng đã hoạt động được khoảng mười mấy 20-30 năm rồi đó mà. Vậy thì tại hạ cứ đứng ở trong trỏng luôn đi đó mà. Trời ơi, bàn tay thì lông lá của thằng đàn ông mà giọng nói thì của con gái. Dạ, giọng nói con gái. Cũng hơi quen quen. Hả? Lớn tuổi không? Không. Tại chị kiểu đó bằng cưng đi trả lời ngọt xớt à. Có nghĩa là nó sẽ nhỏ hơn chị. Thì đa số giới nghệ sĩ nam nhỏ hơn chị mà. Chị giờ nhỏ hơn chị hết á. Nói chung á, bàn tay lông lá, nhưng mà bàn tay đó chỉ là cái gọi là bàn tay ảo thôi, cá hình, ngụy trang, còn cái giọng là cái giọng của phụ nữ. Chị hỏi câu là em làm nghệ thuật bao nhiêu năm rồi em? Chị đoán ra ai không? Tại họ để vô trong nghề lâu năm rồi đó mà. Nhưng mà chị biết nó nhỏ hơn chị thôi, chị ăn mệt quá chị nói nhiều quá. Cục gì vậy? Cái cục gì á, ăn vô nó nghiệt ngã cuộc đời lắm. Dạ, Chị thích- hai cục á, em quýnh 4 luôn vậy? em quýnh 3 cái chị không ăn cục nào, chị chịu quýnh. Hả? Chị quýnh 3 cái chị không ăn cục nào đâu, chị đang muốn ốm. Thôi chị á, chị lớn tuổi em không dám. Kệ đó, Tuấn đánh đi. Nhường bánh cho. Dạ. Thấy chưa? Rồi thôi nhường Tuấn quánh. Quánh đi Tuấn. Dạ, công đức vô lượng. 3 cái à? 3 cái, không 4 cái. 4 cái dạ, xe ga coi chừng bị dạ lây. Trời Dạ. ơi. Công nhận ông Tuấn không đánh mạnh mẽ ghê vậy. Về mà tôi đỡ quần ra mà bầm là bị tiếc ra tao cái tính. Đau lắm chị ơi. Thấy con gái rồi. Thấy con gái rồi. Em phập luôn cho anh. Ý tôi em mà thấy tay con trai em cắn luôn. Cắn cho anh. Em cắn nha. Mày trai phé em không? Cho là Rồi đợi không. chừng nói rồi đấy. Mạnh lên, mạnh lên, mạnh lên. Không có dám cắn. Mạnh, trời ơi, mạnh bất ngờ mới đau. Trời ơi, trời ơi. Mồ bại liệt luôn rồi. Rồi thu rồi đó. Rồi xong. À, tâm trạng của khách mời bây giờ như thế nào? Chị muốn đánh người thôi. Rồi, 4 rồi. 3 cục. Sao? Dữ liệu. Chỉ muốn đánh người thôi, giọng này cũng quen lắm nè. Mà cái tay này lại nhỏ nhỏ. Sĩ Thanh đó. Không phải đâu. Sĩ Thanh. Không, tay Sĩ Thanh không bự, không dài dữ vậy đâu. Im lặng để Lan Trinh đoán nè. Khi nào Phan Chi Lâm không? Bảo Thi. Cầm trước 3 viên kẹo đi. Ăn đi. Rồi chị muốn coi lên Trinh ăn 3 cục rồi xong đó. Rồi nhét vô lẹ đi tới phần tiếp theo nè. Rồi, hả? Đánh hả? Ghê quá, nó ngọt liệm mà. Dạ. Ngọt lắm. Rồi. Mời luôn. Vô lượng. Trời ơi, nhẹ đây. Khai. Ai chịu nó không sao đó. Anh vô em. Ai đâu. Đừng có quay cái cây đó ngang lại đau lắm. Đừng có nhúc nhích cái đó. Nè khoan, anh đừng có nhét cái cây đó vô. Đau lắm. Cái người đó gọi là chặt cho mày nhé. Lóc. Thứ hai này phải trả thù tụi nó mới được. Rồi bây giờ thì mọi người có một cơ hội cuối cùng. Bây giờ Nhìn và đoán lần cuối cùng. Mời khách mời. Làm gì run rẩy dữ vậy? Dữ quá nãy. Quái thai sao mà 4 nó tay dữ vậy? Tay này bê đê. Đây này không phải là khách mời đâu, đây này nè. Đây nè. Ra tháo tự. Khách mời đó, hai tay như nhau là khách mời nè. Dạ. Bạn hát một bài hát đi. Là nói đi. Là ngày em đi rất xa, chuyện đôi ta giờ cùng trôi theo Chị Mỹ Linh. Nó chịu quýnh lại một cái danh dự đi. Cho trẻ làm. Nhõng không lên. Ngay đây nha. Nhõng không. Nè. Chị ơi. Một. Dạ em cảm ơn đội trưởng. Rồi, bạc xô. Không ngờ cơ hội trả thù trở lại Đề nghị sớm khách quá. mời hát một bài hát khác.
Có những lúc chuyện nhỏ tưởng như là khó, có những lúc thấy là như vậy chuyện là chuyện đáng nhầm nhờ. Nhò hả? Thôi quýnh luôn đi. Lan Trinh có muốn quánh lại không? Cho luôn. Chỏng mỏng, chỏng lên. Chơi ghê đúng không? Ồ đoạn quá. Trời ơi, Lan Trinh. Thấy cái bàn tay này sẽ trúng của tại Em sao? cắn nhẹ rồi đó chị. Chút nữa bắt chị về đội em nha. Em tên gì? Có biết bài thơ nào, đọc bài thơ chị nghe coi. Dạ em người Huế. Em biết yêu thơ lắm nhưng mà em không thua. Ủa, người Huế mà sao giọng bình thường vậy? Tay đẹp quá. Chịu chơi lắm. Dạ chị Cát Tường cho em biết đáp án chị. Mày quýnh tao nữa đi. Tỏ ra nguy hiểm. Mày đánh đi mày. Thôi giờ chị ăn đi. Vậy em bác chị phải ăn à. Cục thôi. Nay đá chạy cho hết một cục này. Vậy Lan thôi. Trinh đây, người cắn khách mời đây. Trương. Phải rồi, xong khai chi bây giờ. Trương Ấm, Trương. Cao lắm có khi con trai á Trinh. Họ của khách mời là họ gì? Lê. Lê Lê Minh. Quỳnh Thúy Ngân. Lấy gì? Lê Quỳnh Thúy Ngân. Ai? Ai biết? Bạn. Ủa bình thường. Phải Lê Quỳnh Thúy Ngân không? Rồi cưng ơi. Ai biểu đoán? Không. Ai biểu đoán đừng là đúng. Đúng lại. Ai bị quyết được đánh. Em bị quyết được đánh. Đúng rồi. Tại vì đội trưởng muốn đánh là anh à. Tôi cũng biểu quyết được đánh. Rồi xong. Vậy đi. Ai biểu bạn đánh bậy? Không có ở trong nhóm hai người. Em đoán. Cái tay này trắng bóc. Đánh xin còn tay vào trong. Rồi. Nếu mà đoán sai khách mời ông quyền xử lý. Khách mời. Rồi. Người ta lớn tuổi hơn em luôn á. Chích da cao. Đàn ông. Ca sĩ. Rồi, tên. Thái Trinh. Biết rồi. Rồi vậy là sai rồi. Nghe tiếng la là biết sai rồi. Mọi người lùi lại cho khách mời xuất hiện. Thấy chưa? Tôi nói chung mà. Trời ơi, tôi nói không có sai, tôi mới chị mới nói gì với em? Ủa chị chưa nói gì hết. Chị đang giống em hả? Chị nói gì mà đúng? Hỏi nha. Sợ lắm rồi. Sợ lắm Rồi nha. Chết rồi, chắc bị fan luộc quá. Kia cũng bị cắn lại cái mà. Tôi hỏi nha. Chào tất cả mọi người, hôm nay Gil, Lê rất vinh dự được là khách mời của chương trình biệt đội X6. Tìm ra được khách mời thì người đó sẽ về đội khách mời, nhưng mà tình hình hôm nay là không ai tìm ra được hết. Khách mời được phép chọn 2 trong 4 người này về đội của mình. Bây giờ thì từng người một tự giới thiệu bản thân á. Tôi là Bác Rô, là người có thành tích chiến thắng này nhiều nhất. Tôi là Cát Tường. Tôi là có nhiều kinh nghiệm sống nhất. Tôi là Kiều Minh Tuấn, tôi thua nhiều nhất. Tôi là Lan Trinh. Tôi mới cắn khách mời. Ok. Chiến thuật hôm nay tới cũng có suy nghĩ rồi, là trước tiên là tuy nghe là chị Cát Tường là hay đánh người khác lắm, nhưng mà chung đội thì chị sẽ bảo vệ đồng đội của mình. Em xin chào chị Cát Tường đầu tiên. Chị biết mà. Chị ơi, ba chị. Thôi. Và để thêm vận may thì em sẽ chọn người mà có thành tích chiến thắng nhiều nhất để lấy hơn. Bà Dô. Trời ơi. Em thích vậy. Tại sao Ai dạo này giỏi lắm rồi. anh không có ở chung với một người mà mới lên trước là quýnh ta xối xả? Quay. Anh Nói ngưng xấu đánh đi. hoài. Anh ngưng đánh người ta đi. Bây giờ anh đâu có đánh nữa, hồi đó anh có Thôi. nhớ anh bị người ta đánh không? Cỡ nhỏ mà. Từ từ, làm lại trật tự thôi. Chưa. Bên trên tầng ấy có nhà hàng và 2 đội trong thời gian quy định nhận tiền lên, đội nào ăn được nhiều hơn, nhiều các món hơn đội ấy thắng. Mình Em em mua được mấy cái bánh. nói gì em tên rồi đó được. Còn lại là chúng ta phải cực lực làm để lấy có đồ ăn. Hai người lên đó bao giờ chưa? Bình tĩnh người ăn cắp lắm. Bên ngoài. Thèm. Có gì hết trơn. Thôi nha. Có ăn cắp. Biệt đội Giờ cả đội mình di chuyển lên tầng trên cùng của tòa nhà Crescent Mall để bàn luận. Ủa sao đội mình nay xìu quá vậy? Lên. Đi lên. Nhưng mà vậy là cái đó. Đi. Mình hút vào. Bắt đầu. Khó
không? Chị hiểu không? Thì mình mua một cây thôi mà. Đó, ăn chung thôi. Cho một cây kem đi. Cho chị một cây kem, có tính Pepsi không? Anh Tuấn đâu rồi? Anh Tuấn ơi, đi khảo giá rồi. Ok. Không, một món ăn không được uống nước đâu. Còn món ăn thôi cũng được. Rồi Không, cái gì rẻ nhất ở đây ha bạn? Ngoài được cái kem đó là còn gì rẻ nữa không? Ngoài được cái kem đó là còn gì rẻ nữa không? Bây giờ nói chung là 15.000 là rẻ nhất. bạn làm sao giúp mình ăn được nhiều món nhất? Chỉ với 100.000. Không được đâu. Không. Bản là có giá vậy rồi. Vâng. Bây giờ lấy một cây kem trước đi em. Cho Một chị cây một cây kem. kem trước đi rồi tí tính sau. Rồi 3.000. Rồi vậy nha, tí nữa tính sau. Tí nữa chị quay lại lấy. Tí nữa quay lại. Có. Rau muống luộc được không? Cái nào rẻ hơn rau muống luộc không? Về rau kèm với cơm 10.000. 10.000 hả? Lấy cái đó đi. Phần. Hay là bây giờ cơm 5.000 rồi rau 5.000 được không? Vậy đi. Nó rõ ràng hơn chứ không có. Đó, tính tiền cơm 5.000, rau 5.000. Rồi cô ra món cho con đi. Con quay lại con trả tiền liền. Dạ. Con quay lại liền. Còn trứng, ví dụ như trứng chiên không thì sao? 10.000. Rẻ nhất bây giờ là 5.000. Còn bây giờ anh ăn ít quá làm 5.000 được không? làm 5.000 luôn đi. Nha. Nhưng mà đừng có bán cho đồ kia 5.000 nha. Làm một trái trứng thôi. Nha, được không? Làm một trái trứng thôi được không? Được không? Cái trứng là 10.000. Một trái trứng 5.000. Ok đi. Bây giờ 5.000 con thêm. Rồi 10.000 đi. Rồi một cái trứng cho chị. Rồi xong. Bây giờ mình trả tiền đi. Rồi. Anh ơi, trứng chiên con là ốp la hay đánh trứng không ạ? Muốn ốp la. Ốp la này. Có chưa? Chưa, quên chưa? Trả tiền. Trời ơi. Ê, trả tiền. Ê. Đợi anh xíu. Sao không trả tiền? Từ từ trả tiền đây trước, đây chưa trả tiền. Gọi, anh gọi đi, họ làm rồi mình qua mình lấy luôn. Còn món nào rẻ hơn không ta? Có món canh không? Có. Canh bao nhiêu một chén? 5.000 một chén. Lấy món canh đi. Lấy món canh đi. Đây có mấy cây nhỏ nhỏ. 15 nè. Chỉ có 15 là rẻ nhất trong 15 là rẻ, bên đây 17. Em ở đây món 15.000 là rẻ nhất ở đây đúng không? Có bớt không? Không nói thiệt. Thiệt luôn á. Đang chơi trò chơi, mình với 100.000 mình có thể mua được nhiều món ăn, càng nhiều nhất có thể. Không biết là nếu mà các bạn có lòng tốt, các bạn có thể bán cho tất cả chúng tôi những món ăn với giá rẻ nhất có thể. Đứng đây thương lượng đi, chị qua đây chị coi. Ủng hộ đội mình đi. Thôi bây giờ về là thấy hay nè, giúp cho tôi là làm với cái Tặng giá được. là đó nhẹ nhẹ thôi, mà cái này là giá bán riêng. Này em bán cho Có trợ giá không? Trợ giá vui mà, hôm nay chơi vui mà. Trợ giá rồi vui đồ. Trợ giá mà bán mỗi thứ giá 12.000, 10.000. Giống như là đội các bạn ủng hộ mình vậy đó. ủng hộ, mỗi người trích cho 3.000 và giúp tụi tôi chiến thắng. Nha. 5.000 là rẻ nhất là Nha. Mình xin bạn này bán giá 12.000 được mà. Mỗi bạn giúp đi. Nhưng mà có món khác nhau, có giống nhau được. Thì đấy ba trước tiên làm 3 món này đi, làm đi. Em ở đời nha. Order 3 món. nhưng mà có giá thấp Được, được không? Các 12.000 bạn mỗi được. người cho một 3.000, Đi. 5.000 đi, cho 5.000 mỗi người. Mình đang xin 3.000. Ở trên 3.000 rồi. Nhưng mà giúp đội này thôi nha, đừng giúp đội khác nha. Cảm ơn các bạn. Ở đây cũng được. Nè ngồi đây nha, anh chạy qua kia. Món gì là rẻ nhất? Đâu? Cái này rẻ nhất. Không, cái món gì mà cái giá tiền rẻ nhất? 12.000 là cái gì? Khoai chiên, lấy khoai chiên anh đi. Trời ơi, 12.000 nè. Ê, cái này 12.000 nè. Ủa, mua cái này đi. Em ơi, cho chị phần này đi em. Ủa chị ơi, cho em phần này đi. Chị ơi, chị bán em một cuốn mà 10.000 thôi được không? Chị bán em 10.000 được Một không? cuốn nó có rẻ hơn không chị? Chị hỗ trợ em 2.000 thôi được không? Cảm ơn chị. Cho em thôi nha. Chị giúp mình em thôi nha, chị giúp mình đội em thôi nha. Rồi cô ra món cho con đi. Con quay lại con trả tiền liền. Dạ. Con quay lại liền. Rồi bây giờ tôi đi lấy đồ cho hai. Cảm ơn chị, thế em quay lại lấy nha chị. Chị ơi, cho mình cây kem. Bảo Ly có 3.000 không? Ok, vậy cây đi. Em cho anh 1.000 được không? Để anh có 2.000.
cho 1.000. Cho mất tiền em mất tiền. Cho 1.000, coi như em làm phước em từ thiện em giúp anh. Mấy anh mấy chị cho em 1.000 em xin mấy chị. Mỗi người cho 1.000 thôi là được cái kem rồi, đi giúp đỡ đi. Nha nha. Ở đằng kia còn một món 10.000, tao 12.000. Em biết rồi. Đó. Nha nha, mọi người giúp 1.000 Giúp nha. 1.000 thôi. Mỗi người cho 1.000 nha. Lấy order tiếp đi. Chị cầm kem nha, em trả tiếp nha. Nè cái cô đó 4 món nha. Cô có bị cuốn 12.000 nữa mà cô không chịu bớt thì 12.000 cũng được. Rồi để lấy em đi đi xin người ta 2.000. Dạ thưa cô, con làm phiền cô chút xíu nha, một chút xíu thôi, không ảnh hưởng liên quan gì tới mình. Dạ thật ra là con đang chơi đi xin tiền khác. Không phải xin món ăn. Dạ. Dạ. Chị cắt tường. Thôi sao chị đẹp thế này? Thôi cảm ơn em, mà chị đang kiếm cái gì mà rẻ nhất thôi. Cơm 10.000. 10.000 hả? Cơm 10.000 hả? Mà Cơm bớt không? Bớt không em? bán em 5.000 được không? Mọi người hỗ trợ 5.000 vô coi như ủng hộ chị Cát Tường. Nhé. Dạ, cảm ơn chị. Một phần cơm. Lại lấy 5.000. Dạ cô có thể bán con cái ly trà sữa này với giá 3.000. Vậy đi chỗ khác không có chơi. Dạo này vệ sinh Nói chung là không nên làm vậy mà mọi người ơi, làm vậy là không có ổn. Nói chung là món của mình không nên làm vậy. Dạ. Nói chung là mình đang ăn thì mình không nên làm vậy. Cái này món này cô bé nữa, sao lại dành ăn cô bé đúng không? Nên thôi thì tốt nhất là không bán. Cô làm vậy không được đâu cô. Trời ơi. Cô không rồi hả? Cô không bán cô cho con 2.000. Dạ thôi nói chung là đừng có làm vậy mà tổn hại hình ảnh bạn ấy lắm. Bạn ấy là một nghệ sĩ lớn, cô làm vậy tổn hại này. Bạn ấy Đi ra. Cô giờ còn 2.000 thôi. 2.000 không đủ tiền mua cái gói cuốn thôi. Do 2.000. tổn hại hình ảnh của bạn ấy lắm. Cô hâm mà hộ bạn ấy, cô không nên. Người ta không có mua ở đây. Nói chung là cô không nên. Bởi vậy cô chỉ cần giúp con cái điều này con mới nói thôi. Cô, con nói. Thật ra chuyện đó là hại bạn đó cô. Hại bạn nó dữ lắm á. Rồi cô cảm ơn cô. 12.000 một món. Chết cha rồi. Dạ là gì vậy? Chết rồi. Em ơi. Sorry em, anh chỉ lấy được một món thôi. Nha. Rồi em lấy cái nào? Là một là món gì hot bi với lại Còn 12.000 à. thêm 18.000. Còn 18.000 à. thì một là khoai tây chiên đi. Có kem sô cô la nè, này là kem vani. Kem sô cô la này là 5.000 nè. Đúng rồi, đây là kem vani. Được không? Thôi chắc được á. Em quyết định được. Rồi bây giờ một kem đó với một cái hot buy. Cái phiếu hay. Thôi vậy là xong nhiệm vụ của anh nha. Anh đi ăn đi. Bây giờ anh cầm 1.000 này anh đi mua của ai đó một cái món ăn gì đó đi. Xin người ta hả? Ừ. Đi mua của khách người ta đang ăn á. Trời ơi mang nhục dữ vậy. Hồi nãy bà cô là đi chang vậy mà tụi em ra phá đó. Chị, có một vấn đề gì nè, hồi nãy em đi xin người ta có chịu bán cho em. Tức là cái người ăn uống á. Nhưng mà em bị Lan Trinh với lại ấy nó quấy rối không cho em ấy. Cho nên là bây giờ á chị đi xin người ta bán lại với cái giá rẻ nhất. Hiểu không? Bây giờ cầm 25.000. Hết em, chưa? Rồi em sẽ gom đồ ăn lại chỗ đi. Anh mua đâu? Anh lấy 1.000 là xin quý vị khán giả bán rẻ lại cho thức ăn. Khán giả đi. Anh thấy gì vậy? Bây giờ anh xin mấy bạn này cho một miếng sủi cảo được không? Với giá 1.000. Không được đâu. Không được đâu. Anh ngại chết. Cố lên. Rồi. Cố lên, hãy để mày làm. Dạ. Xin chào cả nhà. Đi chỗ khác. Tuấn đang. Ôi cái gì vậy? Để cho người ta đang ăn. Không có làm phiên quấy rối người ta đang ăn. Chứ gì vậy? Chị ơi, Không mua bán gì trơn ăn lại. cái gì vậy? Sao vậy? Chị bảo vệ ở đây hả? Không. Thôi chị làm như vậy là làm người ta rối thêm á. Thôi vậy thôi. Ủa là đợi này hồi nãy không cho hả? Đủ rồi. Dạ. Đội kia có cho vậy không? Có. Đây. Qua đây. Dạ. Nó vừa nó đi xin đi chưa? Thôi hèn quá. Chơi mà đi chơi xinh. Ủa tôi đi mua đồ mà. Tôi đi mua đồ mà. Đi đâu đi mua đồ gặp đây nè. Có bill nè. Tôi cũng có bill mà, tôi cũng có bill. Ủa tôi đi mua đồ. Ồn ào. Ủa mắc cười. Cái hát đi. Cái đồ này mắc cười thiệt. Tại sao nó khóa đẩy người ta ra chỗ khác? Thì đi. Tôi vòng lại. Ngại quá. Em nói đi. Thôi.
Xin chào các bạn. Chào các bạn. Mình là trong cái chương trình đội X6 á. Bây giờ bên chương trình á có một cái điều khó là cho tụi mình 100.000 để mua càng nhiều món càng tốt. Hiện tại thì mua một số món rồi nhưng mà bây giờ á chỉ còn có 1.000 này không biết mua món gì. Bây giờ mình mua lại một món của các bạn được không? Hoa cà chiên mình có rồi. Mình mua một cái cánh được không? Cánh bẻ đôi ra cũng được. Được không? Cái đầu cá miễn sao nó làm món thôi, nó không cần nhiều. Dạ được Dạ. mà. Cảm ơn nhiều. Tiền cho người ta, tiền cho cháu. Đây, tiền trao cháu Mốt, cảm ơn nhiều. Cái cánh đi anh, em chụp hình. Nhưng mà thôi xé bớt ra đi, không cần phải nhiều đâu. Cái khúc nhỏ xíu như này được rồi. Xin miếng khăn giấy luôn nha. Cho bill luôn. Trời ơi. Cho bill luôn nha, cảm ơn Rồi, các bạn. cảm ơn nhiều, cảm ơn Rồi, chúc mọi người ăn vui vẻ, cảm ơn nhiều. Lỡ rồi. Trời tới luôn. Rồi, ôi hay quá anh ơi. Trời ơi, trời luôn. Sợ gì? Coi như là cô bán con với giá 0 đồng nha. Ok con. Dạ, con cảm ơn cô. Một món. Rồi kia bác trôi qua ăn đi. Mình kiểm tra coi mình đủ chưa. Ủa còn cái bộ gỏi cuốn đâu? Gỏi cuốn mì cuốn đâu? Đếm món đi, đếm món đi. 8 món chị. Em mới 1, 2, 3, 4. mua được cái này với giá 0 đồng. Nè. Chị cho em 2.000 đi. Còn vậy? tiền đó không? Không hết rồi, sạch sẽ. Sạch sẽ luôn hả? Sạch sẽ luôn rồi đó. Ủa vậy 25.000 đâu? 25.000 là đang mua 2 món rồi đó kìa, đang chuẩn bị bưng tới. Dạ ăn đi chứ còn gì nữa. Dạ. Dạ. Cái món này là món gì vậy ạ? Bánh xếp, mình xin phép đợi xíu. Cái này Há cảo hoa hồng. chị ơi, bánh xếp với há cảo hoa hồng mình có chưa? Bạn có thể ủng hộ cho đội mình được không ạ? Về ăn đi. Em mới mua được cái rồi đó. Bên này ăn toàn cao lương mỹ vị vậy ta? Trời ơi. Wow. Ngon quá phải ăn hết bỏ uổng không? Công tình mình đi mua á. Thiệt là ngon. Nè kem sao không ăn hết bỏ uổng. Ô bên này cũng có chơi Ăn hả? đi. Cho đó. Kem Ngán là rồi. kem là cái thứ rẻ tiền nhất của các bạn tiền. Em thấy đội mình ăn vẫn đã như thường. Có cánh gà, KFC, đúng không? Có chè, có bánh hot buy, rồi. Có tất cả các món gỏi cuốn, bì cuốn, những món rất là dân tộc Việt Nam. Nói chung là Truyền thống nhất của Việt Nam. Bên đời của Nói chung là tính sơ sơ thôi, không có tính chi tiết lắm. Không có tính mấy cái này. Đây. Gọi là 13 món ấy mà. Gỏi cuốn, bì cuốn 2 món, kem của May 3 món, chè ván, chè đậu là 5 món. Chè bắp, chè đậu ván. 5 món. Bên này món rau 6 món, món trứng 7 món, món canh 8 món, món gà 9 món, món cơm 10 món. Chết mồ xém té. Ăn luôn nha. Đủ 13 món đúng không? Anh ăn cơm đi. 13 món. 5 6 7 8 9, 10. Mua cơm trắng rồi hả? 9 10. Còn cái kem nữa 11. Ăn đi, còn ở đây 2 món nữa. Cái này món của chị phải không? Chụp. Bánh gì? Ăn đi, bánh gạo phải không? Đội Bazo là được 16, tại vì ở đây hiện tại đang có 15 món. Một món đang làm. Rồi, lên. Thua. Là thua mình. Có phần thưởng cho đội mình vì đã cố Cảm gắng ơn. nè. Ăn miếng bánh này.